Chào mọi người, mình hôm nay sẽ chơi Free Fire. Đây là ạc mới của mình, rồi đây là tên của mình. Ai dịch được không mọi người? Đố bạn dịch được tên mình luôn á. Vậy nha, ạc mới rõ ràng nha. Đó. Bây giờ mình sẽ chơi thực chiến. Còn sinh tồn thì để sao đi, để mình xem coi. Level 5 Level 5 Level 5 mới chơi được sinh tồn xếp hạng nha mọi người. Đây nè, đây chính là mình sẽ, đây là cái mic nè luôn bạc à, cứ đóng rồi. Ôi vô ăn, chiến đấu rồi lại ăn. đó. Follow me. Hết bơm keo rồi. Hãy di chuyển thật cẩn thận và tìm chỗ ẩn nấp. Nó về về nguyên chính quyền Ta chỉ có vài giây để nhặt đồ sau khi tiêu diệt hết kẻ địch thôi. Nhớ mua một khẩu súng nhé. Chiến thắng quá đỏ. đúng nè, không mà bên này Hãy mua mũ hoặc giáp. Hãy mua mũ hoặc giáp. máy biến thành bóng đá ha. Đây là kỹ năng gì rồi? Follow me. Thôi để mình thử bấm vô cái bông này nha. Vậy là làm gì? Enemy very close. Một đứa nữa bên đây hay sao? Thì ra cái kia là cái kỹ năng để giả thành trái bóng. Hãy mua mũ hoặc giáp. Chỉ chiến thắng quá đỏ. Đừng quên mua bơm keo để che chắn nhé. Bạn có thể mua nắm tăng EB để gia tăng năng lực hồi máu. Nếu bạn muốn mua món khác, hãy thử yêu cầu đồng đội. Tiền hết trơn ấy, kêu đi mua nhưng mà đổ làm gì ta? Năm ngon luôn, mà bên ngon luôn. Cái gì đó?
Còn một đứa nữa rồi. Ôi ôi ôi. Nhanh lên, ta chỉ có vài giây để nhặt đồ sau khi tiêu diệt hết kẻ địch thôi. Tụi mình đã đến điểm quyết định. Chiến thắng. Thế Tập là trung gì? chiến đấu và chiến thắng sẽ nằm trong tầm tay. Có gì nhờ? Để xem có súng nào bắn nhân không mọi người. Cái súng nào bắn nhân không mọi người. Hay là mình thử mua súng này. Mũ của bạn đã bị hỏng, hãy mua bộ sửa chữa nhé. Đây là lũ không cần. Ôi chết bà người mua cái súng bất chậm này. Mà đang to mọi người. Đang to mọi người. Help me. Ủa? Enemy very close. Sao có vậy? Help me. Ôi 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 ôi. Chết mẹ rồi. Hit him with sensitive shockwave. Hết bơm keo rồi. Hãy di chuyển cẩn thận và tìm chỗ ẩn. Ai rồi. Xém ngỡ mọi người ạ. Có từng mới dừng được đâu. Xém chết luôn mọi người ạ. Này là cây gì đây? Súng này súng gì trời? Rồi cái gì đây nữa trời? Ôi súng gì nữa vậy trời? Ui tiền à? Tiền à? Có tiền không? Có tiền không? Đúng không? Có tiền không? Đúng không? Hình như đúng rồi. Gì đây? Một cái túi. Ui cái này cái chảo đúng không? Chảo băng hả? Rồi tiếp theo mình chơi tiếp nha mọi người. Đầu tiên, hãy chọn mua một khẩu súng lục. Rồi lấy ăn. Một khẩu súng lục. Ồ, súng lục à? Đây đúng không? Đó mình mới vô chẳng có cho mọi người. Follow me. Hết Đây bơm là keo rồi. Hãy di chuyển thật cẩn thận và tìm chỗ ẩn nấp. mới gì sao có bên kia nữa. Bữa hả?
sau khi tiêu diệt hết kẻ địch thôi. Nhớ mua một khẩu súng nhé. Chỉ chiến thắng quá đã. Hãy mua mũ hoặc giáp. Hãy mua mũ hoặc giáp. Follow me. Vùng an toàn đang thu lại. Bạn sẽ chịu rất nhiều sát thương nếu ở bên ngoài vùng an toàn. Đâu rồi? Thắng rồi nha. Hãy mua mũ hoặc giáp. Chỉ chiến thắng quá đã. Ôi, mình chơi tiếp nha mọi người. Resources here. Mình chơi tiếp nha. Head there. Follow me. Thời gian không còn nhiều nữa mọi người. Phải giết nhanh nhiều con lẻ mới được. Mình giết nhau. Một đứa Nhanh lên, bạn chỉ có vài giây để nhặt đồ. Khi tiêu diệt hết kẻ địch thôi. nhân lên. Chơi rút trong trận này càng nhanh càng tốt. Hey, Hương vị chiến thắng quá đã. Bạn có thể mua nắm tăng EB để gia tăng năng lực hồi máu. Resources here. Ui, màu đỏ không? Vùng an toàn đang thu lại. Bạn sẽ chịu rất nhiều sát thương nếu ở bên ngoài vùng an toàn. Còn một đứa nữa đâu rồi? Hai đứa nữa hả? Không có đâu. Đâu rồi, nó đâu rồi? Nó đâu gì hay rồi, hay rồi. Đây. Nó còn gì vậy? Có thực mới dừng được đậu. Đúng cái gì nè. Thôi nha, video đến đây là kết thúc nha mọi người. Bye mọi người.